Nghèo là mới nó bỏ thôi, chứ mình không, nếu mà có tiền là nó không bỏ mình đâu. Còn cái này cơm ăn không đủ, tiền không có xài nữa, đi làm mướn làm thuê người ta mướn gì làm nấy, thành ra vợ nó bỏ rồi. Trời, anh nói đứt ruột luôn, tại mình nghèo. Bỏ mình lên mình đi cũng đỡ, bỏ lại 3 đứa con đó, bỏ lại 3 đứa luôn, bỏ luôn. Nó bỏ là nó đi ở với người ta luôn, người ta giàu hơn mình á, rồi người ta đám cưới luôn. Trời ơi trời.